mình có đi Tam Đảo. Và chuyến đi này thì mình sẽ đi 2 ngày 1 đêm. Thật ra là cũng có lên kế hoạch trước nhưng mà cũng không có gì nhiều. Thì quan trọng là chỉ muốn lên đây để thư giãn, hít thở không khí trong lành, tránh xa khói bụi của Hà Nội bây giờ thôi. Vừa lên thì thấy mát liền rồi đó. Sáng mình đi thì hơi đen một chút là có mưa phùn, mưa nhẹ thôi. May là cũng không mưa to lắm, nhưng mà không khí vẫn dễ thở hơn Hà Nội. Sáng nay thì tụi mình có cái quán cỏ lạ, thì ngay trên homestay của mình một tí thôi, đi bộ là đến à. Lúc này thì trời cũng kiểu mưa nhẹ nhưng mà cũng không mưa to lắm. Chụp ảnh thì hơi ướt một tí. Hà Nội dạo này kiểu như là đang bị ô nhiễm không khí, kiểu có bụi mịn các thứ ấy, nên là ra ngoài hít thở không khí nó khó chịu lắm luôn ý. Nhưng mà đúng kiểu trốn Hà Nội lên đây thì không khí trên này mát lạnh trước trong lành hơn hẳn. Cái này ngon hơn nha. Cacao sữa đá, còn đây là sữa chua đánh đá. Cái này có vị cacao nên nó ngon. Đây là chuyến đi mà mình chốt chỉ trong mấy ngày. Là đầu tuần chúng mình có rủ nhau, xong là giữa tuần mới bắt đầu suy nghĩ lại, xong rồi bắt đầu tìm chỗ để đặt phòng, đặt xe các thứ, tìm plan, lên kế hoạch đi đâu, xong là cuối tuần đi luôn. Tam Đảo thì mình có đi từ lúc mình 2 tuổi cơ, nên là đến bây giờ mình quay lại thì mình mới gọi là thấy rõ được là Tam Đảo thế nào ấy. Bình thường mình chỉ make tôn hồng thôi, xong đó hôm nay mình cứ make cái tông kiểu nâu cam siêu lạ ấy. Nhìn ở ngoài nó cứ ác ấy, nó không có đúng theo phong cách bình thường của mình ấy. Nhìn nó lạ nhưng thôi, đẹp lạ cũng được. Quán này mình thấy mọi người hay đến để kiểu chill thư giãn ấy, xong là ngồi ngắm cảnh thành phố. Ngồi tầng 1 cũng được, tầng 2 cũng được, tầng 3 cũng được, tầng nào cũng được, mọi người thích ngồi tầng nào cũng được. Nhưng mà mình thấy tầng nào cũng đẹp, nhìn xuống dưới ấy. Nhưng mà cái hôm mình đi buổi sáng này thì lại không có đẹp cho lắm, kiểu sương mù nhiều, xong còn mưa nữa ấy, nên là không có nhìn rõ. Quán này còn có 2 em chó nữa. Đây có phải chó Simba không mọi người? Nhưng mà nó rất ngoan, hiền, đáng yêu lắm luôn ý. Sau đấy là chúng mình sẽ về homestay. Homestay chúng mình thuê là Tường An Homestay. Phòng thì mình chỉ con trong phòng để nghỉ ngơi thôi ý. Nên mình cũng không cần view kính hay là view trên núi như nào lắm. Với mình thì phòng này là đẹp rồi á. Kiểu mình thấy ok, xịn sò, rộng rãi, thoải mái, kiểu mọi thứ ok rồi ấy. Vì lúc này là trời cũng đang mưa ấy, bọn mình cũng lười chẳng muốn đi đâu, nên là quyết định hút mì tôm ăn luôn cho nhanh. Xong là mình lên giường đi ngủ luôn. Kiểu mình cũng hẹn giờ dậy, nhưng mà lúc mình dậy đến tận chiều tối lận. Trời mưa từ trưa tầm sáng đến chiều tối nữa, nó kiểu nổi mưa rông bão to quá, thế là chúng mình ngủ hết buổi chiều, tối dậy đi ăn thôi. Les fous rires sur ces marches résonnent dans ma mémoire. Je les emporte là où je pars. Je vois les lumières, les paillettes, la tour Eiffel, la Seine, les fêtes. Mais moi, quand j'arrive sur cette rue, je pense à toi qui ne répond plus. Pour moi, ce n'est pas juste une ville, c'est l'histoire de nos passions juvéniles. Pour plein d'autres gens, c'est la magie,
C'est drôle, je ne sais pourquoi. Ça me fait toujours penser à toi. Pour plein d'autres gens, c'est la magie, l'amour, les baguettes, Paris. Toujours au même endroit, comme si c'était hier, je te vois. Pour plein d'autres gens, c'est la magie, l'amour, les baguettes, Paris. Eux voient les lumières, les paillettes, la tour Eiffel, la Seine, les fêtes. Mais moi, quand j'arrive sur cette rue, je pense à toi qui ne répond plus. Même si je ne te revois pas, tu seras toujours une partie de moi. Pour plein d'autres gens, c'est la magie, l'amour, les baguettes, Paris. Les fous rires sur ces marches résonnent dans ma mémoire. Je les emporte là où je pars. Eux voient les lumières, les paillettes, la tour Eiffel, la Seine, les fêtes. Mais moi, quand j'arrive sur cette rue, je pense à toi qui ne répond plus. Pour moi, ce n'est pas juste une ville, c'est l'histoire de nos passions juvéniles. Pour plein d'autres gens, c'est la magie, l'amour, les baguettes, Paris. C'est drôle, je ne sais pourquoi. Ça me fait toujours penser à toi. Pour plein d'autres gens, c'est la magie, l'amour, les baguettes, Paris. Toujours au même endroit, comme si c'était hier, je te vois. Pour plein d'autres gens, c'est la magie, l'amour, les baguettes, Paris. Eux voient les lumières, les paillettes, la tour Eiffel, la Seine, les fêtes. Mais moi, quand j'arrive sur cette rue, je pense à toi qui ne répond plus. Même si je ne te revois pas, tu seras toujours une partie de moi. Pour plein d'autres gens, c'est la magie, l'amour, les baguettes, Paris. Les fous rires sur ces marches résonnent dans ma mémoire. Je les emporte là